Xin chào tất cả mọi người. Cảm ơn cô Phượng và College The Frank đã cho em cơ hội đến ngày hôm nay chia sẻ về hình ảnh một người phụ nữ Việt Nam. Khi nhận lời tham gia chương trình, em cũng băn khoăn không biết mình sẽ mang hình ảnh một người phụ nữ Việt Nam được gọi là thế hệ trẻ như thế nào đến với khán giả tại Pháp cũng như là khán phòng ngày hôm nay. Thì em đã dành khá nhiều thời gian để tự phản tư về cái hành trình của mình, cũng như là nói chuyện, có những cuộc trao đổi rất sâu với mentor của mình để chọn ra một cái góc phù hợp để mà đưa đến hình ảnh một người phụ nữ trẻ Việt Nam ngày hôm nay. Và chủ đề em lựa chọn đó là em xin phép nói câu này bằng tiếng Anh, tại thật ra câu này tiếng Việt rất khó nói. Đó là From Resilient Woman to the Social Change Maker. Và đó là một cái chủ đề mà em xin phép góp nhặt những cái chất liệu trên hành trình 40 năm cuộc đời của mình vừa qua. Mesdames et messieurs, bonjour. Tout d'abord, je voudrais remercier Madame Bouchen-Phượng et Collège de France de m'avoir invité ici pour ce colloque. Lorsque j'ai reçu l'invitation, il y a une question qui me taraude. Quelle image de jeune femme vietnamienne que je vais amener ici? Quel portrait de jeune femme vietnamienne que je peux vous montrer? J'ai décidé alors de faire un bilan de mi-parcours de ma jeune vie et de choisir quelques histoires qui peuvent vous parler. Et j'ai aussi discuté avec mon mentor pour pouvoir choisir un angle. C'est pour ça que j'ai choisi le thème de la résilience à l'acteur de changement social. Je crois que c'est le thème qui résume bien les nombreuses expériences que j'ai accumulées au cours de ces 40 dernières années. Tôi xin phép bắt đầu câu chuyện của tôi. Tôi xuất thân trong một gia đình ở miền Trung, ở Huế, là một trong những gia đình, khi mà mọi người nghe cái tên của tôi là mọi người sẽ biết tôi đến từ gia đình Triều Nguyễn Hoàng gia. Và tôi sinh ra đầu những năm 80, và ký ức của tôi bắt đầu được hình thành khi Việt Nam bắt đầu mở cửa giao thương với thế giới vào những năm cuối thập niên 80. Và thời điểm đó trong gia đình tôi, mẹ là người xông pha tiền tuyến và ba là một hậu phương vững chắc. Có thể nói đây là một cái hình ảnh gia đình tương đối khác biệt đối với là hình ảnh gia đình truyền thống Việt Nam lúc bấy giờ. Nhưng mà lớn lên với cái sự khác biệt đó thì tôi cũng đã dần quen nó như là một cái điều rất là bình thường và hiển nhiên. Và chính vì điều đó đã cho phép tôi thấy rằng trong cái bối cảnh xã hội nhiều biến động như vậy, ba mẹ tôi đang trong cái độ tuổi lao động, nhưng mà rất là thiếu sự hỗ trợ từ hệ thống. Vì vậy công việc rất là bấp bênh, đời sống kinh tế không ổn định. Vì vậy chúng tôi không có một cái sự đảm bảo nào cho tương lai cả. Và tôi còn nhớ rằng là từ năm tiểu học 5 năm tôi đã phải thay đổi 4 trường giữa hai thành phố là Nha Trang và Sài Gòn. Và lên năm cấp 2 tôi lại phải chuyển tiếp 2 trường, và năm cấp 3 một lần nữa tôi phải chuyển tiếp 2 trường. Như vậy là trong vòng 12 năm đi học tôi đã phải chuyển 8 lần, thay đổi môi trường học tập, thầy cô, bạn bè. Và có một điều nữa là bởi vì một cái cuộc sống bấp bênh như vậy thì ba mẹ tôi kể lại là chúng tôi đã có hơn 30 lần chuyển trọ trong suốt 10 năm đầu đời của tôi. Mãi cho đến khi mà tôi được tròn 10 tuổi thì ba mẹ tôi mới có một căn nhà nhỏ riêng và sẵn sàng để chào đón em gái của tôi. Và hôm nay em gái tôi cũng có mặt trong khán phòng ngày hôm nay. Je viens d'une famille modeste dans le centre du Vietnam. Je viens de la ville de Huế. Et pour les Vietnamophones dans l'amphi, vous voyez mon nom, vous pouvez deviner que dans ma famille, il y a du sang royal. Mes premiers souvenirs d'enfance remontent à des années au début de l'ouverture où le Vietnam commence à s'ouvrir à des échanges commerciaux avec le monde extérieur. Dans la famille, ma mère incarnait le rôle de la générale, la courageuse femme pionnière, et mon père était toujours en arrière-front. Donc c'était
une image qui presque à l'opposé du modèle en cours de la famille vietnamienne traditionnelle. Sans doute c'est pour ça que ça a germé en moi l'image de femme solide et pilier dans la famille. Pendant les premières années d'ouverture du Vietnam, mes parents n'étaient pas fonctionnaires et donc ils n'avaient pas beaucoup d'assurance. Ils devaient travailler, changer beaucoup d'emplois et ça entraînait aussi des multiples déménagements pour notre famille. Personnellement, je crois que j'ai changé jusqu'à 4 ou 5 fois d'école. Et ma mère m'a raconté ensuite que pendant les 10 premières années de ma vie, ils ont déménagé 30 fois. Et ça crée l'instabilité dans beaucoup de choses et des changements, mais cela aussi a provoqué des effets, je dirais, positifs dans ma vie que je vais vous raconter plus tard. Donc, jusqu'à finalement, quand ma mère a trouvé un travail dans une joint venture avec une société allemande, que nous avons pu un endroit stable à nous. Et c'est à ce moment-là que notre famille a pu accueillir ma sœur et elle est ici avec nous aujourd'hui. Tuổi thơ đó đã cho tôi nhận ra rằng là tôi đã hình thành một cái định nghĩa về sự thay đổi. Bởi vì sự thay đổi bên cạnh những cái khó khăn tôi phải đối mặt với việc thường xuyên di chuyển, thường xuyên thay đổi môi trường sống, thay đổi cái cộng đồng xung quanh mình, thì bên cạnh đó tôi nhận ra là tôi có thêm nhiều bạn bè, nhiều mối quan hệ và các khám phá mới trong cuộc sống của mình. Thì từ đó nó mở ra bên trong tôi rất là nhiều cánh cửa. Và hôm nay khi kể lại cái hành trình này thì tôi thấy là mình là một người lớn lên trong sự bất định một cách may mắn. Bởi vì khi mà tôi lớn lên trong một cái bối cảnh xã hội và với một cái hoàn cảnh như vậy, nhưng mà ba mẹ tôi vẫn cho chị em tôi lớn lên trong một cái gia đình đầy tình yêu thương và được thụ hưởng một cái nền giáo dục rất là bình đẳng. Les changements étaient très difficiles à maîtriser pour moi personnellement. J'étais dans un état constamment d'incertitude. Je devais tout le temps m'adapter à de nouveaux environnements, rencontrer de nouveaux visages, de nouveaux enseignants et surtout de se faire de nouveaux amis. Mais il me semble que ces années d'enfance aient façonné en moi une nouvelle perception du changement. J'ai beaucoup d'amis, j'ai pu établir de nouvelles relations et j'ai fait plein de découvertes. En vous racontant ces histoires, je réalise que j'ai grandi dans l'instabilité, mais de manière chanceuse. C'est pourquoi je suis profondément reconnaissante envers mes parents. Malgré les périodes très difficiles d'après-guerre et au début de la politique d'ouverture, mes parents ont fait de leur mieux pour que ma sœur et moi baignions dans une ambiance heureuse de la famille et nous avons pu bénéficier d'une éducation équitable. Như nãy giờ tôi nhắc đến rất nhiều từ khóa về sự thay đổi, về khả năng thích ứng đã nhen nhóm trong cái hành trình tuổi thơ tôi như thế. Vậy từ khi nào cái khả năng phục hồi của bản thân tôi đã được nung nấu để dẫn đến một cái hành động và những cái công việc để tạo ra sự thay đổi tích cực cho cộng đồng? Điều đó phải kể đến từ khi tôi bước vào cánh cửa đại học năm 18 tuổi và những ngày đầu tiên bước chân ra đời đi làm. Cá nhân tôi luôn nghĩ rằng 18 đến 25 là một khoảng thời gian phát triển rất là quan trọng và trưởng thành của một con người. Đây là khoảng thời gian mà giúp chúng ta nhận ra danh tính bản thân mình là ai, đồng thời mình phát triển cái nhận thức về bản sắc của mọi người xung quanh mình. Có thể nói bẩm sinh tôi là một người rất là ít nói và hướng nội. Ngày xưa ba mẹ thường nói là tôi là một đứa trẻ rất là ngoan, đặt đâu ngồi đó, không bao giờ quậy phá. Nhưng khi mà tôi bước vào cánh cửa đại học và tôi mở rộng cái thế giới quan của mình thì tôi tự hỏi liệu mình có phải là một đứa trẻ ngoan, có phải là một người đặt đâu ngồi đó, nói gì nghe đó hay không.
thì đó tôi mới nhận ra là tôi phải bước ra khỏi vùng an toàn của mình để khám phá thế giới ở ngoài và khám phá bản thân mình nhiều hơn. Và một lần nữa, từ những nỗ lực cá nhân thêm một phần may mắn, từ sự hỗ trợ của mọi người xung quanh, từ bạn bè, từ đồng nghiệp, từ sếp, và tôi đã phát triển theo một cái hướng mà tôi nghĩ là đó là một cái tiền đề giúp cho tôi dấn thân vào công việc cộng đồng. Les notions de changement et d'adaptabilité ont commencé à émerger depuis mon enfance, mais depuis quand j'ai pris conscience de ma capacité à résilience et par la suite créé un projet pour la communauté. Personnellement, je pense que la période de 18 à 25 ans était une étape cruciale pour la maturité, où l'on saisit son identité et où l'on comprend la diversité des autres. J'étais de nature introvertie et réservée. Mes parents se vantaient d'avoir une fille obéissante qui exécutait leurs ordres. Cependant, lorsque les portes de l'université se sont ouvertes et que j'ai observé le monde à travers mes propres points de vue, j'ai commencé à m'interroger. Suis-je vraiment un enfant sage? Suis-je quelqu'un qui écoute docilement les autres et qui va là où on me dit d'aller? J'ai appris à ouvrir des petites fenêtres à l'intérieur de la boîte dans laquelle on m'avait enfermée. À un moment donné de ma maturité, je suis sortie de ma zone de confort pour mieux me comprendre et construire un réseau de soutien autour de moi. Grâce à mes efforts personnels et à une dose de chance, j'ai reçu un soutien considérable de mon cercle social, des amis, des supérieurs, des collègues, ainsi que des partenaires et même des inconnus. C'est précisément pour cette raison que je ressens constamment une gratitude en moi et que je nourris l'ambition de faire quelque chose pour la communauté. Cũng chính vì lẽ đó mà tôi đã được lớn lên với lòng biết ơn, và tôi nung nóng mình có thể làm một cái điều gì đó cho cuộc đời, hoặc là làm một cái điều gì đó để cống hiến cho cộng đồng xung quanh mình. Và ý tưởng thành lập nên quỹ học bổng Vietsis Foundation đã ra đời từ đấy. Chúng tôi với phương châm là gieo trồng một hạt giống, thay đổi một cuộc đời và chuyển hóa một quốc gia. Chúng tôi hỗ trợ tài chính cho các đối tượng sinh viên khó khăn và nghèo khó ở Việt Nam để được tiếp cận giáo dục đại học một cách công bằng, kết hợp với chương trình đào tạo và chương trình mentoring xuyên suốt 4 năm đại học dành cho các bạn sinh viên ở Việt Nam. C'est ainsi que l'idée de créer la Fondation Vietsit a germé. Il s'agit d'une bourse d'études complète destinée aux étudiants défavorisés, mais qui ont du potentiel et qui ont de la volonté. C'est un ensemble de soutien financier, de formation spécialisée et d'accompagnement tout au long de leurs études universitaires qui durent souvent 4 ans. Notre devise est semer une graine pour changer une vie, et tout cela dans le but de progressivement transformer la société, et de changer la nation. Với tinh thần pay it forward, đền đáp tiếp nối, tôi muốn làm một cái gì đó có ý nghĩa dành cho những đối tượng kém may mắn hơn mình. Và đây là một hành trình tôi đã đồng hành cùng với 3 người bạn đồng sáng lập, và chúng tôi đã đi với nhau được 12 năm và chuẩn bị bước vào năm thứ 13. Và khi bước vào cái con đường dấn thân làm việc cộng đồng, tôi phải thúc ép bản thân mình thay đổi, trở thành một người hướng ngoại, hoạt ngôn, có khả năng tiếp cận và nói chuyện với mọi người nhiều hơn. Đó là một lần nữa tôi phải bứt phá bản thân mình để có thể tôi phát triển, từ đó tôi có thể hỗ trợ cộng đồng tốt hơn. Và có một điều tôi nhận ra rằng là khi chúng ta nói về những cái niềm tin và giá trị mà chúng ta thật sự theo đuổi, thì lúc đó những lời nói từ trái tim của mình sẽ chạm đến trái tim người khác. Je ne suis pas seule, j'ai 3 cofondateurs et je me suis lancée dans un projet avec un esprit, on va perpétuer quelque chose qu'on a reçu. La volonté de faire quelque chose pour ceux qui sont au moins de chance pour moi m'oblige à me changer. Je me suis fait violence pour devenir une personne extravertie et active socialement. Je communique, je rencontre des gens, j'entraîne la prise de parole, je m'entraîne pour prendre la parole devant le public et devant la caméra.
J'ai alors, lors de ces efforts réalisé que lorsque nous parlons de nos convictions, de nos valeurs qui nous animent, nous pouvons toucher les autres si ça vient vraiment profondément de notre cœur. Je vais lire la suite de son intervention. Aujourd'hui, je vois que le chemin est encore long. Je continue avec détermination pour que mon cheminement personnel soit en phase avec celui de la Fondation. Mon objectif n'est pas un succès chiffré. Je considère que la réussite du projet sera visible dans les histoires positives de transformation humaine et de changement social. Enfin, quand on ne parle pas de chiffres, il faut quand même vous montrer quelques chiffres ici. Je ne vais pas tout citer. L'idée, c'est que depuis 12 ans et bientôt 13 ans d'activité, la Fondation a pu aider plus de 700 étudiants. Mais l'ambition de VICIT est de penser pour les 20 ans et 50 ans à venir. Et nous espérons que 700 étudiants qui ont bénéficié de nos aides pourront aussi un jour semer les bonnes semences, les bonnes plantes, et un jour on va devenir une forêt et ce n'est pas seulement des graines. La deuxième partie, c'est concernant des récits personnels. J'étais quelqu'un d'agressif. Je m'emportais facilement. J'étais colérique contre les choses dont je n'avais pas la maîtrise. Je n'arrivais pas à trouver la sérénité. La colère était un poison que je m'injectais souvent. Et puis quand un jour, face à une situation inconfortable, j'ai choisi de prendre une pause, de respirer profondément avant de réagir. J'ai pu ouvrir les portes d'un monde intérieur. J'ai trouvé la paix en moi et c'est là que j'ai appris à accepter la réalité du présent et à prendre du temps pour chercher sereinement des solutions à mes problèmes. Je pense que savoir faire la paix avec soi-même est nécessaire pour les personnes engagées dans des activités de changement social, car elles doivent souvent faire face aux pressions et aux défis, notamment des pressions du système, les obstacles juridiques. J'étais introvertie, mais je dois m'obliger à être extravertie. Je suis consciente de la nécessité d'avoir du temps pour moi-même, à prendre soin de moi, de gérer mes émotions et de recharger mes batteries grâce au sport, mais aussi grâce à la musique et surtout passer du temps avec ma fille de 8 ans. Je rencontre beaucoup d'étudiants et je parle souvent avec eux. Je les écoute et il y a un autre détail que je voudrais partager avec vous, c'est il faut du courage pour continuer des projets parce qu'il y a des moments où on s'ennuie, on est découragé. Et pour ça, souvent, je fais une pratique, c'est que le soir, avant de m'endormir, j'essaie de penser à 2 ou 3 bonnes choses que j'ai réalisées ou que les autres ont réalisées pour moi avant de me coucher. Pour résumer, le voyage dans lequel je m'embarque ne peut pas se faire sans des actes courageux, pratiquer de la pleine conscience et de la gratitude, prendre soin de soi-même. Vous allez me demander pourquoi je définis ces actes comme courageux. Parce que je crois à ces expressions. En anglais, c'est « Simple things make me happy ». Je m'excuse pour mon anglais, l'interprète, j'ai un mauvais anglais. Où les choses simples sont plus souvent les plus belles. Quand on a le courage d'élargir nos frontières, de nouvelles opportunités s'ouvrent à nous. C'est là que nous devons redéfinir nos valeurs fondamentales et réaffirmer notre engagement à changer en fonction de ces valeurs. Với phần chia sẻ vừa rồi về câu chuyện từ tuổi thơ của tôi, cũng như câu chuyện tôi đã sáng lập và đồng hành cùng với VICIT 12 năm vừa qua, nhưng xin chia sẻ thật với quý vị ở đây, trong 40 năm cuộc đời của tôi thấy rằng mình có 3 sự thay đổi lớn nhất cho đến thời điểm này. Thay đổi đầu tiên đó là tôi đã thay đổi từ khi chuyển mình ở một môi trường đi làm cho doanh nghiệp thuần túy là đi kiếm tiền
vì lợi nhuận cho đến chuyển qua làm việc toàn thời gian và cống hiến toàn sức lực của mình cho một cái tổ chức cộng đồng phi lợi nhuận do mình đồng sáng lập. Même si je viens de vous raconter quelques histoires personnelles et je vous ai montré aussi les résultats de ma fondation, mais pour être honnête, je pense qu'il y a 3 grands changements dans ma vie. Le premier, c'est quand j'ai changé de travail. J'ai travaillé pour des entreprises et le but, c'était de gagner de l'argent. Et aujourd'hui, je consacre pleinement mon temps à l'organisation sociale à but non lucratif que j'ai cofondé. Một sự thay đổi lớn thứ hai là tôi nghĩ tôi đã rất là can đảm khi bước ra khỏi một cuộc hôn nhân không phù hợp với mình khi con tôi vừa mới nằm ngửa. Và cái điều thứ ba mà đến bây giờ đó là một điều tôi cảm thấy rất là tự hào, đó là tôi lựa chọn đồng hành với con tôi từ khi các bạn còn nhỏ, trên mọi nẻo đường, trên mọi thời gian cùng với bạn. Và trong chuyến đi này và trong buổi nói chuyện hôm nay, con tôi cũng có mặt đồng hành với tôi ngày hôm nay. Le deuxième changement, c'est sortir d'un mariage qui ne me convenait plus, alors que ma fille était encore bébé. Et troisième et dernière chose, c'est justement de devenir une amie qui accompagne ma fille. Elle est tout le temps avec moi, elle m'a accompagnée dans tous mes trajets, mes voyages. Elle vient ici en France avec moi et elle est ici avec nous. Merci. Và một điều cuối cùng, tại sao tôi chia sẻ về 3 sự thay đổi đó? Bởi vì tôi tin vào một chân lý. Nếu chúng ta muốn thay đổi thế giới, trước hết chúng ta phải thay đổi chính mình. Và một lần nữa cảm ơn mọi người đã ở lại đây đến phút cuối để lắng nghe bài chia sẻ cuối cùng của tôi trong phiên ngày hôm nay. Một lần nữa cảm ơn cô Phượng, College de France. Và tôi tin rằng sau buổi ngày hôm nay mọi người sẽ có thêm nhiều hình ảnh về chân dung phụ nữ Việt Nam từ thế hệ trước đến thế hệ này. Xin cảm ơn rất nhiều. Merci. Juste une minute avant de laisser la parole à Madame la Présidente. Pourquoi j'ose vous parler de mes histoires personnelles et de mes projets, c'est parce que je crois en une philosophie, c'est avant de vouloir changer le monde, change-toi toi-même. Je voudrais vous remercier à vous tous d'être patients, de rester jusqu'à la fin parce que c'est la dernière intervention. Je voudrais remercier Madame Bouchenfur et Collège de France de m'avoir offert une occasion de pouvoir parler dans cette salle aussi merveilleuse et magnifique. Et j'espère qu'après cette longue journée, vous pouvez avoir plus d'images et plus de portraits, des images et des portraits plus variés sur les femmes vietnamiennes. Merci à vous.